Nam Mô A Di Đà Phật. Xin chào mừng các bạn đã trở lại với kênh. Hãy đăng ký kênh, like và bình luận ý kiến riêng của bạn cho bài chia sẻ hôm nay. Trân trọng cảm ơn. Cuộc sống tựa như một dòng sông trôi mãi không ngừng, đưa ta qua những đoạn êm đềm lặng lẽ, rồi lại dập dềnh trong bao nhiêu sóng dữ. Có người hỏi rằng, vì sao tôi sống tốt mà vẫn khổ? Có người rơi vào tuyệt vọng khi những cố gắng của mình dường như không được hồi đáp. Ta hoài nghi cuộc đời, hoài nghi chính mình và đôi khi hoài nghi cả Phật Pháp. Thế nhưng nếu thấu được luật nhân quả, ta sẽ hiểu rằng mọi điều xảy ra không phải ngẫu nhiên, mà là kết quả của vô số hạt giống đã gieo từ trước. Hôm nay xin mời quý vị cùng lắng lòng theo dõi bài chia sẻ mang tên Thấu hiểu nhân quả, sống an nhiên giữa cuộc đời. Phật dạy, muốn biết nhân đời trước, hãy nhìn quả đời này. Muốn biết quả đời sau, xem nhân gieo hiện tại. Nhân quả không phải là sự trừng phạt hay phần thưởng. Nó là quy luật vận hành công bằng, âm thầm và bền bỉ, không lệch đi dù một ly. Dù ai tin hay không tin, luật nhân quả vẫn vận hành, như ánh sáng mặt trời mọc mỗi sáng, như chiếc lá úa phải rụng khi thu sang. Gieo nhân nào gặt quả nấy, không sai một mảy lông. Nghiệp không hề mất dấu, chỉ đợi đúng thời bùng. Thấu hiểu nhân quả không phải để buông xuôi số phận, mà để nhìn sâu vào từng việc ta đang làm, từng lời ta đang nói, từng ý niệm khởi lên. Vì mỗi giây phút trôi qua, ta đang gieo nghiệp, thiện hay ác đều không mất đi. Nhiều người thường thắc mắc rằng, sao người ác lại sống sung sướng, còn người hiền lành lại chịu thiệt thòi? Đây là cái thấy chưa trọn vẹn. Một người sống tốt hôm nay có thể là đang trả quả xấu cũ, nhưng đồng thời đang gieo nhân thiện cho tương lai tươi sáng hơn. Còn người ác hôm nay giàu sang có thể là quả thiện của kiếp trước, nhưng đang gieo nhân xấu cho hậu vận tối tăm. Phật dạy, đừng thấy việc ác chưa có quả mà cho rằng không có. Đừng thấy việc thiện chưa có phước mà cho rằng vô ích. Gieo nhân nào, quả sẽ đến vào thời điểm nhân duyên thích hợp. Đừng vì kẻ ác hưởng vinh mà sinh lòng phẫn nộ. Nghiệp sâu như biển rộng, đời này chưa trả xong. Chúng ta không nên lấy hiện tượng tạm thời để đánh giá bản chất lâu dài. Người biết nhân quả là người có tầm nhìn rộng, không bị cuốn theo cái lợi, cái hại trước mắt, mà sống với niềm tin nơi đạo lý nhiệm màu. Người hiểu nhân quả sẽ dừng than trời, dừng đổ lỗi cho người, dừng oán hờn số phận. Họ biết rằng mỗi đau khổ là một bài học về nghiệp báo, là lời nhắc nhở để quay về. Người hiểu nhân quả cũng không khinh ai, không vội phán xét. Thấy ai giàu sang, biết họ từng gieo phước. Thấy ai nghèo khổ, không coi thường. Thấy ai làm sai, không chỉ trích, mà khởi tâm thương. Nếu tôi không học Phật, biết đâu tôi cũng làm như họ. Người thương mình ít nói, người hiểu đời ít buồn. Chỉ có kẻ vô minh mới trách mãi gió sương. Sống giữa đời, ai cũng có nỗi khổ riêng. Người học Phật, hiểu nhân quả, không đi kể lệ khổ đau nữa. Vì họ biết rằng than vãn không giải được nghiệp, chỉ có tu mới chuyển được quả. Nhiều người than rằng, tôi xui xẻo từ nhỏ, chắc do số phận. Nhưng trong đạo Phật, nghiệp không cố định. Nghiệp có thể chuyển nếu ta ngưng tạo nghiệp xấu và tích cực gieo nhân thiện. Phật dạy 3 cách chuyển nghiệp như sau: sám hối chân thành, nhận lỗi xưa, nguyện không tái phạm, làm việc lành, bố thí, phóng sanh, giúp người, gieo nhân thiện. Niệm Phật, cầu hồng danh A Di Đà Phật như ánh sáng phá tan màn vô minh. Muốn hết khổ đừng đợi, hãy bắt đầu từ đây. Một niệm lành chuyển nghiệp, một câu Phật đổi ngày. Không có định mệnh nào trói buộc người biết tu, không có nghiệp nào không hóa giải được nếu tâm đã nguyện quay về. Giữa cõi đời trăm nhiều phiền lụy, có một việc tưởng chừng nhỏ bé
nhưng lại thay đổi cả một kiếp người, đó là niệm Phật. Khi ta niệm Phật, ta đang gieo một nhân lành vào tâm thức của chính mình. Không chỉ đơn thuần là lời tụng miệng, mà là sự kết nối với năng lượng từ bi và trí tuệ của chư Phật. Cầu Nam Mô A Di Đà Phật là một chuỗi hạt ngọc nhiễm màu, sâu kết mọi thiện nghiệp, xua tan mọi loạn động. Người thường niệm Phật, tâm sẽ bớt loạn, lời sẽ bớt sân, ý sẽ bớt vọng. Vì từng câu niệm chính là một bước đi trên con đường trở về an nhiên và tự tại. Một câu niệm Phật sâu là buông ngàn tâm niệm, dẫu đời đầy bóng tối, câu Phật là ngọn đèn. Khi niệm Phật, ta gieo vào tàn thức một hạt giống sáng. Dù hiện tại chưa nở hoa, nhưng một ngày nào đó, trong lúc tâm ta khổ đau tận cùng, câu Phật hiệu ấy sẽ như ánh sáng vụt lên trong đêm tối, dìu dắt ta vượt qua bão giông. Niệm Phật là nắm lấy bánh lái của con thuyền nhân quả. Trong khi người thế gian mải mê tìm kiếm nhân duyên bên ngoài, thì người niệm Phật hiểu rằng hạt giống an lạc phải được gieo từ trong tâm mình. Không cầu trời dẹp khổ, chỉ nguyện Phật thêm gần, tâm thành gieo một niệm, vạn kiếp bỗng hồi ân. Câu Phật hiệu là nhân lành cao quý nhất mà mỗi người có thể tự gieo cho mình, không tốn kém, không cần điều kiện, chỉ cần lòng thành và một chút tĩnh lặng. Người niệm Phật đều đặn sẽ thấy tâm mình dễ cảm thông hơn, dễ tha thứ hơn và ít oán trách hơn. Đó là quả an nhiên đang bắt đầu nở hoa trong chính đời sống hiện tại. Niệm Phật không để Phật thương, mà để tâm mình nhẹ, không để đời hết khổ, mà để lòng thôi ghét. Khi đã gieo được nhân lành bằng câu Phật hiệu, thì dù hoàn cảnh không đổi, cách ta ứng xử với hoàn cảnh ấy sẽ đổi thay. Đó chính là tự tại giữa vô thường, là an nhiên giữa nhân quả, là đi giữa chợ đời mà lòng vẫn lặng như thiền. Niệm Phật không chỉ là cầu vãng sanh, niệm Phật là gieo nhân an, gặt quả tình. Người niệm Phật thường xuyên, tâm tự nhiên lắng dịu, bớt sân si, ít phiền não, ấy là quả an nhiên hiện tiền. Hơn thế nữa, người ấy đang âm thầm gieo duyên với A Di Đà Phật, để khi mạng chung, Phật hiện thân tiếp dẫn về cõi Tây Phương Cực Lạc. Một câu Phật hiệu trì lâu, tâm lặng gió cuồng ngừng thổi, an nhiên không phải ở đâu, chỉ cần buông là tới. Khi ta niệm Phật, ta gieo hạt giống tịnh lạc cho chính mình. Dù dòng đời ngoài kia có xô đẩy đến đâu, trong ta vẫn có một cõi không dao động, nơi chỉ có ánh sáng Phật hiện hữu. Người đời như bè mọc giữa sông, gió cuốn đi đâu thì đi đó. Nhưng người học Phật như chiếc thuyền có bánh lái, biết hướng về bến giác mà đi. An nhiên không phải là không còn sóng gió, an nhiên là dù có sóng nổi lên, vẫn vững tay chèo. Người hiểu nhân quả sẽ không oán giận, người phản bội không ganh ghét người hơn thua mình, không buông lời cay độc, vì họ biết rằng đó là nghiệp đang đến, đón nhận rồi buông xuống thôi. Ta không thể đổi đời, nhưng đổi mình là được. Khi lòng không còn buộc, an nhiên giữa vô thường. Kính thưa quý thính giả, thấu hiểu nhân quả là bước đầu đi vào sự tỉnh thức. Không ai thương mình bằng chính mình. Biết sống có hiểu, có tu, có chánh niệm. Khi ta gieo nhân thiện, quả lành sẽ đến, không sớm thì muộn. Còn nếu gieo nhân khổ, trốn thế nào cũng không thoát khỏi. Muốn sống an nhiên giữa dòng đời, không cần đợi thế giới đổi thay, mà hãy đổi từ trong tâm mình. Hãy bắt đầu bằng việc dừng gieo nhân xấu, nuôi dưỡng tâm lành và niệm Phật mỗi ngày, như thắp một ánh đèn trong lòng, như trao vào tay mình chiếc bánh lái để không trôi giữa dòng đời vô minh. Thấu nhân không trách đời, hiểu quả không trách ai. Một đời đi nhẹ bước, một niệm vạn kiếp mai. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe bài chia sẻ hôm nay. Mong rằng bài pháp thấu hiểu nhân quả, sống an nhiên giữa dòng đời sẽ giúp quý vị hiểu thêm về luật nhân quả, để không còn oán trách, không còn trách móc, chỉ còn sự hiểu, thương và buông xả. Xin chúc quý vị luôn vững chãi giữa dòng đời, sống như hoa sen giữa bùn lầy,
thanh khiết, nhẹ nhàng, không nhiễm trần. Nam Mô A Di Đà Phật.